Đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 24 tháng 9 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Trung Quốc lại điều tới 24 chiến cơ áp sát Đài Loan với những toan tính sâu xa, không chỉ răn đe hòn đảo mà còn dò thám Mỹ. Chuyên gia nhận định như thế nào về nước cờ này? Đáp lại, Mỹ tiếp tục ủng hộ Đài Loan bằng cách điều 2 vận tải cơ siêu ngân hà diễn tập phá tan âm mưu tấn công tên lửa của Trung Quốc. Cùng lúc đó, Việt Nam phản đối Trung Quốc điều vận tải cơ hạng nặng đến Trường Sa. Trong một bức tranh rộng lớn hơn, phải chăng Pháp Đức đã thức tỉnh và châu Âu đang bị cuốn vào trò chơi vương quyền giữa Washington với Bắc Kinh? Một số tin nóng khác, Nga diễn tập bắn tên lửa chống hạm răn đe Mỹ và Ukraine. Đặc phái viên Mỹ tại Haiti từ chức để phản đối việc trục xuất vô nhân đạo người tị nạn của chính quyền ông Biden. Pháp hết kiên nhẫn với Anh với quyền đánh bắt cá hậu Brexit. Ukraine thông qua luật nhằm vào giới tài phiệt sau vụ ám sát rúng động. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Có đến 24 chiến cơ Trung Quốc xâm phạm vùng nhận dạng phòng không IDIZ của Đài Loan vào hôm thứ Năm ngày 23 tháng 9, trong đó bao gồm 18 tiêm kích tấn công, 2 oanh tạc cơ, 1 máy bay chống ngầm, 1 máy bay vận tải và 1 máy bay trinh sát điện tử. Chúng bay theo hình chữ L và hướng về góc Tây Nam vùng IDIZ. Không quân Đài Loan đã điều tiêm kích, phát radio cảnh báo và triển khai hệ thống tên lửa phòng không nhằm ứng phó với dàn chiến cơ hùng hậu từ bên kia eo biển. Đây là lần phô diễn sức mạnh rầm rộ nhất kể từ lần Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc BOA huy động 28 máy bay chiến đấu cùng áp sát góc Tây Nam IDIZ của Đài Loan hôm 15 tháng 6. Theo các nhà quan sát, lần dần mặt mới đây, Bắc Kinh muốn cảnh báo Mỹ và các đồng minh hãy ngừng hậu thuẫn cho mong muốn độc lập của Đài Loan. Học giả Tô Tử Vân, chuyên gia phân tích cấp cao tại Viện An ninh và Quốc phòng tại Đài Bắc cho biết, 24 chiến đấu cơ Trung Quốc bay vào IDIZ trong buổi sáng và trưa hôm qua có thể đang phối hợp thực hiện nhiệm vụ chung. Ông Tô cho hay, dàn chiến đấu cơ đã lướt qua kênh Ba Sĩ, địa điểm cực kỳ quan trọng mà Trung Quốc đang thực hiện nhiều nhiệm vụ tàu ngầm tại đây để chống lại Mỹ và Đài Loan. Theo chuyên gia, máy bay trinh sát của Trung Quốc tuần thám trên kênh Ba Sĩ là nhằm thu thập dữ liệu điện tử ở tuyến đường hàng hải bận rộn này, nơi có nhiều tàu chiến Mỹ và các nước khác đi qua. Ngoài ra, vụ 24 chiến cơ áp sát vùng trời Đài Loan diễn ra song song với các cuộc diễn tập của Hải quân Trung Quốc trên biển Hoàng Hải và Bột Hải, cách Đài Loan khoảng 1.000 km về hướng Đông Bắc. Cục Hải sự Trung Quốc còn cho biết thông tin về một cuộc tập trận khác trên Biển Đông từ hôm nay đến Chủ nhật. Đáng chú ý là đợt rình rập của 24 chiến cơ Trung Quốc còn nhằm mục đích quan trọng là răn đe Đài Loan khi hòn đảo vừa nộp đơn xin gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương, gọi tắt là CPTPP. Với nhiều mục đích kết hợp như vậy, có thể thấy mỗi nước cơ của Bắc Kinh đều được tính toán kỹ lưỡng để gạt bỏ sự giúp đỡ của Washington dành cho Đài Bắc, từ đó chiếu tướng chính quyền của bà Thái Anh Văn. Trung Quốc thật sự có lý do để lo sợ về sự ủng hộ ngày càng mạnh mẽ hơn của Hoa Kỳ dành cho Đài Loan. Mới đây, không quân Mỹ đã cử 2 máy bay vận tải cực lớn đến khu vực, cụ thể là căn cứ phía tây thủ đô Tokyo của Nhật Bản, để thực hiện nhiệm vụ bảo trì và huấn luyện. Từ căn cứ ở Nhật Bản, Mỹ có thể sẽ can thiệp nhanh chóng hơn nếu xung đột bùng nổ ở eo biển. Nguồn tin quân sự Mỹ hôm thứ Tư cho biết, cặp đôi vận tải cơ C-5M Super Galaxy được mệnh danh là lực sĩ bay với sức mạnh siêu phàm đã đáp xuống căn cứ không quân Yokota được hơn một tuần nay. Lu Lixi, cựu giảng viên tại Học viện Không quân Đài Loan ở Cao Hùng, bình luận rằng sự hiện diện của 2 lực sĩ bay ở Yokota có thể xem là bài tập luyện mở rộng của cuộc diễn tập quy mô lớn Pacific Island mà không quân Mỹ tiến hành trên các đảo Guam và đảo Tinian từ tháng 7. Cuộc diễn tập này nhằm tập trung một số lực lượng để bảo vệ lợi ích của Mỹ ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, với mục tiêu là biến các lực lượng này trở nên nguy hiểm chết người hơn, dễ thích nghi và bền bỉ hơn. Mỹ còn đang thực hiện chiến thuật cơ động ở khu vực, nghĩa là điều máy bay chiến đấu và các khí tài quan trọng tới nhiều căn cứ không quân khác nhau khắp châu Á, nhằm tránh việc tất cả bị hủy diệt cùng lúc khi kẻ thù tấn công tên lửa. Hồi tháng 7, Mỹ điều tới 25 tiêm kích tấn công tàng hình F-22, chim ăn thịt tới khu vực, một hành động thị uy mạnh mẽ chưa từng thấy, nhằm gửi thông điệp răn đe BOA. Tuy nhiên, bầy chim ăn thịt này cần được bảo dưỡng liên tục, vì vậy đặt ra nhiệm vụ di chuyển các tiêm kích từ căn cứ về địa điểm bảo dưỡng và ngược lại. Đó chính là những nhiệm vụ mà 2 lực sĩ bay C-5M sẽ đảm nhận. Chuyên gia Lu cho biết, Mỹ đang muốn đảm bảo có thể điều động phi đội F-22 của họ đến nhiều đảo ở Thái Bình Dương, tránh việc chúng bị tên lửa của Bắc Kinh hủy hoại nhằm chặn đường Washington can thiệp vào giao tranh ở eo biển.
Khi BOA phát động đòn tấn công, việc Mỹ đưa 2 chiếc C-5M đến Nhật Bản huấn luyện là để sẵn sàng cho kế hoạch dự phòng đối với Đài Loan. Trong một diễn biến khác về căng thẳng ở vùng biển khu vực, Bộ Ngoại giao Việt Nam hôm qua ngày 23 tháng 9 đã lên tiếng phản đối hành động xâm phạm chủ quyền Việt Nam sau khi Trung Quốc đưa vận tải cơ Y-20 hạ cánh trái phép xuống Trường Sa. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định, Việt Nam yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam đối với hòn đảo Hoàng Sa và Trường Sa, chấm dứt ngay và không tái diễn những hành động tương tự, tôn trọng luật pháp quốc tế và những nhận thức chung của lãnh đạo hai nước về vấn đề trên biển. Tuyên bố được bà Hằng đưa ra khi đề nghị bình luận về thông tin BOA tuần trước điều vận tải cơ hạng nặng Y-20 cất hạ cánh trái phép tại đường băng trên đá chữ thập, Subi và Vành Khăn thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Thời báo Hoàn Cầu, ứng phẩm của chính phủ Trung Quốc nói rằng BOA đã đưa vận tải cơ Y-20 hạ cánh xuống đường băng đảo nhân tạo bồi đắp phi pháp trên 3 thực thể trên vào ngày 16 tháng 9 để đưa binh lính đồn trú trái phép ở đây về đại lục. Đây không phải là lần đầu tiên Y-20 xuất hiện trái phép ở Trường Sa. Ảnh vệ tinh do hãng Massa công bố hồi tháng 1 cho thấy, chiếc Y-20 đậu trên đường băng tại đá chữ thập vào hôm 25 tháng 12 năm 2020, nhưng không có hoạt động bốc dỡ hay tải hàng nào. Bà Hằng khẳng định, hành động của Trung Quốc đã xâm phạm chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Trường Sa, vi phạm luật pháp quốc tế. Tuần lễ này quả thật có nhiều sự kiện đáng chú ý ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Trên phong nền so kè gay gắt Mỹ-Trung, châu Âu dường như cũng bị cuốn vào vòng xoáy tranh đấu đó khi họ lên tiếng ủng hộ Đài Loan mạnh mẽ hơn. Sau đó lại có một thỏa thuận công nghệ tàu ngầm khiến Pháp tức giận. Đồng thời, châu Âu còn tung ra bản chiến lược mới bày tỏ sự cam kết vững chắc ở Ấn Độ-Thái Bình Dương. Tất cả cho thấy Mỹ đã phần nào thuyết phục được các đồng minh ở lục địa già cùng kìm hãm sự trỗi dậy của Trung Quốc. Trước tiên, hãy nói về Liên minh châu Âu EU. Vào tuần trước đã ban hành bản đánh giá chiến lược mới ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Khối Liên minh châu Âu nhấn mạnh cần phải tăng cường đối thoại với Bắc Kinh nhằm khuyến khích Trung Quốc đóng góp cho nền hòa bình và sự thịnh vượng của khu vực. Cùng lúc đó, EU lên kế hoạch tăng cường sự hiện diện hải quân và hợp tác an ninh chung với các nước ở châu Á. Châu Âu cũng quan ngại Trung Quốc ra sức bành trướng quân sự. EU nêu rõ, việc phô diễn sức mạnh và gây ra căng thẳng cao trào ở Biển Đông, Biển Hoa Đông và eo biển Đài Loan có thể ảnh hưởng trực tiếp đối với an ninh và thịnh vượng của châu Âu. Đức, quốc gia có mối quan hệ kinh tế chặt chẽ với Trung Quốc, hồi tuần trước cũng đã bị tạt gáo nước lạnh khi Bắc Kinh thẳng thừng từ chối cho khinh hạm Bavaria cập cảng. Chuyên gia Garima Mohan từ quỹ Marshall của Đức nêu quan điểm Trung Quốc đang nói với Đức rằng cách tiếp cận của họ không được hoan nghênh. Đức phải có lập trường, không thể vừa làm ăn vừa lại đối đầu quân sự với Bắc Kinh. Đức phải có chiến lược rõ ràng về Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, không thể tỏ ra trung lập. Các nước EU khác nổi bật là Pháp cũng đã gửi tàu chiến tuần hành hay tập trận ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Gần đây Anh Quốc cũng gửi nhóm tác chiến tàu sân bay hùng mạnh nhất của họ đến khu vực trong nhiều tháng. Đáng chú ý, nếu như Đức nhận gáo nước lạnh từ Trung Quốc, thì Pháp lại ê chề với thỏa thuận ba bên của Mỹ, Anh, Úc. Hiệp ước AUKUS mà Canberra ký kết để được Mỹ cung cấp công nghệ tàu hạt nhân đã khiến cho Úc phải hủy bỏ thỏa thuận 66 tỷ đô la mua tàu ngầm truyền thống từ Pháp, khiến cho Paris vô cùng tức giận, thậm chí rút đại sứ từ Úc và Mỹ về nước. Diễn biến này đặt ra câu hỏi về nỗ lực hợp tác toàn diện của các đồng minh Washington, rằng liệu họ có thể cùng nhau chống lại sức ảnh hưởng ngày càng rộng khắp của Bắc Kinh hay không. Lauren Naden, nhà phân tích tại Viện Pháp về quan hệ quốc tế, bày tỏ thất vọng khi Mỹ không thông báo trước cho Pháp về hiệp ước AUKUS. Nữ chuyên gia nhận định, vẫn có cách để thực hiện thỏa thuận mà không làm tổn thương châu Âu, khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương cũng rất quan trọng đối với EU. Nhìn về tương lai, châu Âu sẽ cần có thời gian để tiến hành dần chính sách xoay trục về châu Á. Tuy nhiên, chính sách mới đã thể hiện tầm nhìn của họ về nỗ lực hợp tác với Mỹ và các đồng minh ở khu vực, điều mà trước đây EU chưa cam kết mạnh mẽ đến như vậy. Trong bản đề xuất chiến lược, EU đang bày tỏ mong muốn đổ nguồn lực khổng lồ của họ cho sự hợp tác với Bộ Tử Kim Cương, khối ASEAN và nhiều bên khác. Tuy nhiên, nếu Mỹ và EU thiếu thấu hiểu về chiến lược của nhau, nỗ lực hợp tác đôi bên sẽ gặp nhiều trắc trở. Chuyên gia Mohan cho rằng, một điều chắc chắn là các cường quốc đều quan tâm lớn đến khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Thế nhưng, mỗi nước phương Tây có cách nhìn nhận khác nhau về mối đe dọa của Trung Quốc. Chuyển sang các khu vực căng thẳng khác. Trong khi Mỹ và Ukraine tập trận chung, Nga cũng tức giận tung đòn cảnh cáo bằng việc diễn tập bắn đạn thật ngoài khơi bán đảo Crimea trên Biển Đen, triển khai cả hệ thống tên lửa phòng không Bastion vào hôm 23 tháng 9. Đây là hệ thống tên lửa đất đối không tiên tiến, có tính linh hoạt cao và chuyên dùng chống hạm. Trong đợt diễn tập, binh sĩ Nga thực hiện che giấu vị trí phóng tên lửa, sử dụng thiết bị không người lái để mô phỏng làm tàu chiến đối phương, rồi tiến hành đòn tấn công. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết, hệ thống Bastion có thể tấn công mục tiêu trên biển ở khoảng cách xa tới 350 km,
mục tiêu trên đất liền ở khoảng cách 450 km. Cùng lúc, cuộc tập trận ở Ukraine bao gồm Mỹ và quân đội các nước NATO khác đang tiếp tục diễn ra đến ngày 1 tháng 10. Ngay trước đó, Nga và Belarus hồi đầu tháng diễn tập hoành tráng ở sát sườn NATO. Mối quan hệ Nga với phương Tây chạm đáy từ năm 2014 sau khi Moscow sát nhập bán đảo Crimea và hậu thuẫn Felikai ở vùng chiến sự Donbass, miền đông Ukraine. Cuộc xung đột kéo dài 7 năm khiến cho hơn 13.000 người tử vong. Đặc phái viên Mỹ tại Haiti, Daniel Fuchs, nộp đơn từ chức vào hôm 23 tháng 9 nhằm phản đối cách chính quyền Tổng thống Joe Biden trục xuất hàng ngàn người nhập cư về Haiti một cách thẳng thừng. Được biết, suốt tuần qua, hơn 12.000 người di cư từ Trung và Nam Mỹ đã đổ dồn dưới gầm cầu ở bang Texas, làm dấy lên cuộc khủng hoảng biên giới tồi tệ. Trong lá đơn từ chức, ông Fuchs cho biết, tình trạng ở Haiti quá kinh khủng do thiên tai, dịch bệnh, bất ổn chính trị. Cựu quan chức ngoại giao nhận định, Mỹ nên hỗ trợ thay vì thẳng tay trục xuất những người tị nạn. Ông thậm chí nói rằng, bộ máy chính quyền đã sụp đổ rệu rã nên mới không thể xử lý ổn thỏa vấn đề tị nạn này. Tôi sẽ không đứng cùng với quyết định vô nhân đạo và phản tác dụng của chính phủ Mỹ về trục xuất hàng ngàn người di cư và người tị nạn về Haiti, trích lá thư của đặc phái viên gửi lên Ngoại trưởng Antony Blinken. Đến nay, Mỹ đã hồi hương hơn 1.400 người Haiti và đưa hơn 3.200 người khác đến cơ sở giam giữ, theo Bộ An ninh Nội địa cho biết vào hôm thứ Tư. Haiti là đất nước nghèo nhất Tây Ban Nha, chỉ trong vòng vài tháng ngắn ngủi đã trải qua các thảm kịch bao gồm ám sát tổng thống, đấu đá giữa nhiều băng đảng, một trận bão và một trận động đất kinh hoàng. Bộ trưởng các vấn đề châu Âu của Pháp, Clement Beaune hôm 23 tháng 9 nói ông đã mất dần kiên nhẫn với nước Anh liên quan đến quyền đánh bắt hải sản hậu Brexit giữa hai nước, trong khi đó căng thẳng ngoại giao không có dấu hiệu lắng dịu. Chúng ta đang cạn kiệt sự kiên nhẫn, chúng ta sẽ tiếp tục chiến đấu. Trích lời Bộ trưởng Beaune nói trong phiên điều trần Quốc hội Pháp, bày tỏ rằng phía Anh thể hiện tinh thần không công bằng. Các tàu Pháp muốn tiếp tục đánh bắt cá ở vùng nước ngoài eo biển Manche, nhưng căng thẳng hồi đầu năm nay đã khiến cho cả Pháp lẫn Anh điều tàu chiến tuần hành ngoài khơi Jersey, một khu vực tự trị của Vương quốc Anh. Gần đây, căng thẳng giữa hai nước hàng xóm lại leo thang khi Anh quốc cùng Mỹ và Úc gia nhập hiệp định AUKUS mà Pháp bị ảnh hưởng lợi ích. Thủ tướng Anh Boris Johnson còn khuyên Pháp hãy thức thời và đừng mãi tức giận với các đồng minh Mỹ-Úc. Quốc hội Ukraine thông qua luật mới vào hôm 23 tháng 9 nhắm vào giới tài phiệt để yêu cầu họ tránh xa khỏi chính trường. Việc này diễn ra một ngày sau khi phụ tá của Tổng thống Volodymyr Zelensky bị ám sát. Cụ thể, ô tô của phụ tá Serhiy Safi đã bị nã đạn khi di chuyển giữa hai ngôi làng ở thủ đô Kiev. Nhóm cố vấn cho Tổng thống nói rằng vụ tấn công có thể nhằm phản ứng với sự cải cách luật mới. Điều luật mới đã định nghĩa về tiêu chuẩn của một nhà tài phiệt, yêu cầu giới tài phiệt phải đăng ký danh tính và bị cấm tài trợ cho các chính đảng, cũng như tham gia quá trình tư nhân hóa các doanh nghiệp lớn. Các quan chức hàng đầu chính phủ bao gồm Tổng thống và các nhân viên được yêu cầu phải nêu rõ những mối liên hệ của họ với giới tài phiệt. Tổng thống Zelensky cho biết luật mới nhằm giúp bảo vệ Ukraine khỏi các nhà kinh doanh quyền lực một tay che trời, những người làm lũng đoạn hệ thống chính trị và chi phối truyền thông suốt nhiều thập kỷ qua. Trong khi đó, phe đối lập lại tỏ ra ngờ vực, họ cho rằng luật mới giúp tập trung nhiều quyền lực hơn vào tay Tổng thống. Các thành viên Hoàng gia Tây Ban Nha đến đảo La Palma để gặp những người tị nạn khi núi lửa trên đảo phun trào vào ngày thứ Năm liên tiếp. Vua Philip, Hoàng hậu Letizia cùng với Thủ tướng Pedro Sanchez đến thăm hỏi một vài người trong số hàng ngàn người đang tị nạn ở doanh trại Efute. Khoảng 6.000 trong số 80.000 người dân đảo đã tháo chạy từ hôm 19 tháng 9 sau khi núi lửa thức giấc, nhiều người đã mất sạch tài sản. Sau gần một tuần thải ra dung nham tàn phá, hậu quả của núi lửa phun trào khiến cho hơn 200 ngôi nhà và trường học bị cháy rụi. Các vườn trồng chuối để xuất khẩu của người dân cũng bị hủy hoại. Dù vậy, dòng chảy dung nham đã bắt đầu chững lại. Cơ quan Dược phẩm châu Âu EMA dự kiến đầu tháng 10 sẽ quyết định có cho phép tiêm bổ sung liều vaccine thứ 3 của hãng Pfizer-BioNTech hay không. EMA cho biết những ca nhiễm đột phá, tức các trường hợp vẫn mắc COVID-19 sau khi tiêm 2 liều vaccine, sẽ ảnh hưởng tới đánh giá của cơ quan châu Âu này. EMA lên tiếng về liều vaccine bổ sung ngay sau khi Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA chấp thuận tiêm liều thứ 3 của Pfizer cho người trên 65 tuổi trở lên và cả người có bệnh lý nền nghiêm trọng hay có nguy cơ lây nhiễm cao virus corona. Cơ quan EMA cho biết thêm, trễ nhất là vào đầu tuần tháng 10, họ cũng đưa ra kết luận về việc tiêm kết hợp vaccine Pfizer và của Moderna dành cho những người có hệ miễn dịch suy yếu nhanh chóng vào tháng 1 sau khi tiêm đủ 2 liều. Mặc dù Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh châu Âu cho biết không có nhu cầu khẩn cấp để tiêm liều vaccine bổ sung, nhiều nước thành viên EU đã lên kế hoạch như vậy.
Tại thủ đô Kabul của Afghanistan, người dân nói với Reuters rằng Taliban đã giúp duy trì trật tự và luật lệ. Tuy nhiên, họ lo ngại về việc thiếu hụt việc làm và bức tranh kinh tế ảm đạm. Một thương nhân tên Mohammad cho biết, việc tuân thủ pháp luật được duy trì tốt hơn dưới thời chính quyền mới. Tuy nhiên, họ phải chú ý cứu nguy cho nền kinh tế và giải quyết tình trạng thiếu hụt việc làm. Sau khi giành được quyền lực, Taliban đang vật lộn để điều hành Afghanistan, đưa nước này thoát khỏi khủng hoảng thiếu nguồn quỹ. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho rằng Taliban đang khát khao muốn được quốc tế công nhận và hỗ trợ, và đây là đòn bẩy duy nhất mà các quốc gia có thể gây áp lực để đảm bảo chính phủ tạm thời của Taliban tôn trọng quyền con người, đặc biệt là quyền phụ nữ. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại.